Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 30 tháng 7. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Không những không khiến mối quan hệ Mỹ-Trung yên ả hơn, bài phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin ở Singapore còn khiến cho Bắc Kinh nổi cơn tam bành và cáo buộc là hành động tấn công bôi nhọ. Washington tiếp tục trở thành cái gai trong mắt của Bắc Kinh khi kết giao với Tây Tạng. Trung Quốc đã yêu cầu Hoa Kỳ ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Trong lúc Mỹ-Trung đang bất đồng thì mối quan hệ Nga-Trung có vẻ là nồng ấm hơn khi hai cường quốc sắp có cuộc tập trận chung củng cố tình hữu nghị. Bắc Kinh đang bắt đầu thế chân Washington, thể hiện vai trò quan trọng của mình ở Afghanistan. Mới đây, ông lớn châu Á đã cam kết hỗ trợ quốc gia Trung Á này tái thiết kinh tế. Những thông tin đáng chú ý khác. NATO bắt đầu huấn luyện quân đội của Afghanistan ở Thổ Nhĩ Kỳ. Liban sẵn sàng hủy quyền miễn trừ cho các nhà lập pháp để điều tra thảm họa nổ cảng. Nga kêu gọi Anh Pháp đàm phán kiểm soát vũ khí hạt nhân. Armenia đề nghị Nga xây dựng tiền đồn ở biên giới Azerbaijan. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Không những không khiến mối quan hệ Mỹ-Trung yên ả hơn, bài phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin ở Singapore còn khiến cho Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ. Hôm 29 tháng 7, Đại sứ quán Trung Quốc tại quốc đảo Sư Tử đã đanh thép tố ông Austin đổ thêm dầu vào lửa và đại diện cho sự lừa dối kiêu ngạo của Nhà Trắng. Theo đó, cơ quan đại diện ngoại giao của chính quyền Bắc Kinh tại Singapore đã thẳng thừng chỉ trích bài phát biểu của ông Austin chẳng khác nào là một cuộc tấn công và bôi nhọ Trung Quốc. Cơ quan này cho rằng Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đã can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc khi đề cập đến các vấn đề Đài Loan và Tân Cương. Trong đó, Bắc Kinh nhấn mạnh, việc Mỹ khẳng định lập trường hiện tại của mình về Đài Bắc phù hợp với chính sách một Trung Quốc là một sự lừa dối trắng trợn. Phía Trung Quốc cũng cho rằng, việc ông Austin cáo buộc Bắc Kinh vi phạm nhân quyền đối với người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương là hành động cố ý bôi nhọ nước này. Đại sứ quán Trung Quốc ở Singapore cũng lên án việc Bộ trưởng Mỹ nhắc đến Biển Đông nhằm gieo rắc bất hòa giữa Bắc Kinh với các nước láng giềng, khi cho rằng nước này tuyên bố chủ quyền đối với phần lớn Biển Đông là không có cơ sở theo luật pháp quốc tế. Trung Quốc khẳng định luận điệu của ông Austin chỉ nhằm phục vụ cho chiến lược địa chính trị của Hoa Kỳ. Không ngừng ở đó, Bắc Kinh còn xem Washington như cái gai trong mắt khi nhất cử nhất động của Mỹ, điều khiến cho Trung Quốc khó chịu. Hôm 29 tháng 7, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã yêu cầu Hoa Kỳ ngừng lợi dụng các vấn đề liên quan đến khu vực tự trị Tây Tạng để can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Phát ngôn viên Triệu Lập Kiên cho rằng, bất kỳ hình thức liên lạc nào giữa một quan chức Hoa Kỳ và Đức Đạt Lai Lạt Ma đều đi ngược lại với cam kết của Hoa Kỳ về việc không ủng hộ nền độc lập của Tây Tạng và công nhận Tây Tạng là một phần của Trung Quốc. Ông Triệu lưu ý thêm, Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 14, vốn là một người lưu vong chính trị dưới thời áo choàng tôn giáo từ lâu, đã tham gia vào các hoạt động ly khai chống Trung Quốc. Người phát ngôn chính quyền Bắc Kinh tuyên bố sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ lợi ích của mình và kêu gọi Mỹ ngừng cung cấp bất kỳ sự hỗ trợ nào cho các lực lượng đang muốn ly khai Tây Tạng, cũng như tham gia vào các hoạt động chống Trung Quốc. Tuyên bố trên được Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra sau khi Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã có cuộc gặp với đại diện của Đức Đạt Lai Lạt Ma ở New Delhi vào hôm 28 tháng 7. Trong lúc Mỹ-Trung đang cơm không lành canh không ngọt, thì mối quan hệ giữa Trung Quốc với Nga có vẻ nồng ấm hơn khi cùng nhau tổ chức một cuộc tập trận chung với mục tiêu là bảo vệ an ninh và ổn định khu vực. Đại tá Ngô Kim, phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết, cuộc gặp Jabat Interaction 2021 giữa hai nước sẽ được tổ chức tại căn cứ huấn luyện chiến thuật Trung Thanh Đồng Hạp ở khu tự trị Hồi giáo Ninh Hạ, Tây Bắc Trung Quốc. Thời gian diễn tập sẽ kéo dài trong nửa đầu tháng 8. Bộ Chỉ huy quân khu phía Tây của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA và quân khu phía Đông của Nga sẽ cử hơn 10.000 quân với nhiều máy bay, pháo và thiết giáp tham gia vào các cuộc tập trận để kiểm tra khả năng hiệp đồng tác chiến. Ông Ngô nhấn mạnh, mục đích của cuộc tập trận là củng cố quan hệ đối tác chiến lược và toàn diện trong thời kỳ mới giữa Trung Quốc và Nga, làm sâu sắc hơn tình hữu nghị truyền thống giữa quân đội hai nước, đồng thời thể hiện rõ quyết tâm và khả năng của hai bên trong việc chống lại các lực lượng khủng bố cũng như duy trì an ninh khu vực. Theo Thời báo Hoàn Cầu, Jabat Interaction 2021 là cuộc tập trận chiến lược quy mô lớn với số lượng trang thiết bị vũ khí tiên tiến nhất thế giới và có thể trở thành cuộc tập trận thường niên giữa hai nước. Có thể thấy, Bắc Kinh đang bắt đầu thế chân Washington, thể hiện vai trò quan trọng của mình ở Afghanistan. Không chỉ ủng hộ quân sự, Trung Quốc mới đây cũng đã cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để Kabul nhanh chóng tái thiết kinh tế.
Trong cuộc gặp với đoàn đại biểu Taliban tại thành phố Thiên Tân, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho rằng việc Mỹ và NATO vội vàng rút quân khỏi Afghanistan thể hiện sự thất bại trong chính sách của Washington. Tuy nhiên, đây là cơ hội lớn để quốc gia Trung Á tự chủ, hướng đến ổn định và phát triển. Theo ông Vương, trong nhiều thập kỷ qua, nền kinh tế nghèo nàn và mức sống thấp là yếu tố khiến cho Afghanistan liên tục rơi vào tình trạng bất ổn. Do đó, tái thiết kinh tế và hội nhập với nền kinh tế khu vực là yếu tố quan trọng để Kabul cải thiện đời sống người dân. Theo nghĩa này, dựa trên lợi thế của mình, Trung Quốc cùng với các quốc gia láng giềng khác của Afghanistan có thể chung tay tạo điều kiện thuận lợi cho công cuộc tái thiết kinh tế ở quốc gia Trung Á này. Vị Ngoại trưởng cũng nhấn mạnh, Trung Quốc là nước láng giềng lớn nhất của Afghanistan và luôn tôn trọng chủ quyền độc lập toàn vẹn lãnh thổ của nước này. Bắc Kinh cam kết sẽ không can thiệp vào công việc nội bộ của Kabul và theo đuổi chính sách thân thiện với toàn thể nhân dân Afghanistan. Trên thực tế, Bắc Kinh và Kabul đã phát triển nền tảng hợp tác kinh tế. Afghanistan không chỉ là một đối tác quan trọng trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường BRI, mà còn là một quan sát viên trong Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Cũng liên quan đến tình hình Afghanistan, để bù đắp cho hành động lui binh mà thế giới lên án là vô trách nhiệm, NATO đã thực hiện cam kết tiếp tục hỗ trợ cho chính phủ Kabul thời hậu chiến. Cụ thể là Liên minh quân sự này đã khởi động một chương trình huấn luyện quân sự cho các binh sĩ Afghanistan tại Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là chương trình đào tạo quân sự đầu tiên ngoài Afghanistan dành cho các binh sĩ chính quyền Kabul sau khi NATO kết thúc sứ mệnh của mình ở nước này. Truyền thông Ankara cho biết, các thành viên của lực lượng đặc biệt Afghanistan đã đến Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm 28 tháng 7 để tham gia vào một khóa huấn luyện được xem là màn dạo đầu cho các chương trình đào tạo thường xuyên bên ngoài Afghanistan trong thời gian tới. NATO tuyên bố khóa đào tạo đã chính thức bắt đầu nhưng không cung cấp thông tin nơi huấn luyện, cũng như chi tiết quá trình đào tạo vì lý do an ninh. Trước đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã cam kết với Tổng thống Ashraf Ghani sẽ tiếp tục hỗ trợ Afghanistan về tài chính, hiện diện quân sự và đào tạo quân đội ở nước ngoài. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Hôm 29 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Liban cho biết cơ quan lập pháp nước này đã sẵn sàng dỡ bỏ quyền miễn trừ của các thành viên để mở đường cho việc điều tra vụ nổ cảng Beirut vào năm ngoái. Vụ nổ lớn vào tháng 8 2020 đã giết chết hơn 200 người, hàng nghìn người bị thương và phá hủy phần lớn thành phố. Tuy nhiên, gần một năm sau thảm họa, các cuộc điều tra vẫn đang bế tắc và điều này khiến cho người dân Liban vô cùng tức giận. Sau cuộc họp với phong trào tương lai, Chủ tịch Quốc hội Liban Napi Berri khẳng định chính quyền Beirut sẽ hợp tác với cơ quan tư pháp để thúc đẩy quá trình dỡ bỏ quyền miễn trừ cho các nhà lập pháp. Tuy nhiên, ông không cho biết thời gian và cách thức thực hiện. Vào đầu tuần này, chính trị gia kỳ cựu Saad al-Hariri đã kêu gọi bãi bỏ quyền miễn trừ của các nhà lập pháp bằng cách đình chỉ tất cả quy định hợp pháp và hiến pháp cho phép điều đó. Hồi tháng 6, cuộc điều tra về vụ nổ cảng ở Beirut do thẩm phán Tarek Bita dẫn đầu đã rơi vào bế tắc khi yêu cầu dỡ bỏ quyền miễn trừ và cho phép thẩm vấn một số quan chức hàng đầu khác đã bị khước từ. Hôm 29 tháng 7, Điện Kremlin bày tỏ mong muốn Anh và Pháp tham gia vào các cuộc đàm phán về kiểm soát vũ khí hạt nhân mở rộng với Hoa Kỳ. Bên cạnh đó, Washington còn đề nghị Bắc Kinh tham gia vào tiến trình này. Các quan chức cấp cao của Mỹ và Nga đã gặp nhau tại Geneva để khởi động lại cuộc đàm phán nhằm xoa dịu căng thẳng giữa các cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới, khi mối quan hệ hiện tại đang ở mức căng thẳng nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Theo đại sứ Nga tại Washington, Anatoly Antonov, các cuộc đàm phán về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa các cường quốc là kết quả của nhiều cuộc thảo luận trong thời gian dài. Điện Kremlin coi Anh và Pháp là hai quốc gia được ưu tiên hàng đầu, nhất là trong bối cảnh London đã tăng số lượng đầu đạn hạt nhân trong kho vũ khí của mình lên 40%, tức đạt 260 đầu đạn, và Paris cũng không đứng ngoài cuộc chơi. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov nói rằng, việc Hoa Kỳ muốn đưa Trung Quốc tham gia vào các cuộc đàm phán rộng hơn về kiểm soát vũ khí hạt nhân nhằm ràng buộc Bắc Kinh phải tuân thủ các hiệp ước liên quan đến vũ khí hủy diệt hàng loạt. Mới đây, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã đề xuất Nga xây dựng các tiền đồn dọc biên giới Armenia và Azerbaijan trong bối cảnh căng thẳng giữa Yerevan và Baku chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Ông Pashinyan cho biết Yerevan đang chuẩn bị thảo luận với Moscow về đề nghị này. Sự can thiệp của Nga sẽ giúp cho việc phân định biên giới giữa hai quốc gia Tây Nam Á diễn ra mà không có nguy cơ đụng độ quân sự. Điện Kremlin cho biết họ có liên hệ chặt chẽ với cả Armenia và Azerbaijan nhưng từ chối bình luận về đề xuất của ông Pashinyan. Trước đó, Armenia và Azerbaijan liên tục cáo buộc đối phương về việc vi phạm các lệnh ngừng bắn do Moscow làm trung gian nhằm ngăn chặn các cuộc đụng độ trên biên giới hai nước. Tin tức
vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin sau.